Hướng dẫn anh em sử dụng máy in 3D, dùng cáp cổng kết nối nhá, chạy thẳng máy tính xuống, không chạy qua thẻ nhá. Đấy, thì ở đây có cáp cổng máy in đấy, cáp máy in đấy, anh em cắm cáp máy in này. Đấy, có cáp máy in này nhá. Đấy thì bên cạnh hộp kỹ thuật đấy nó có cổng máy in này. Anh em cắm vào đây, cắm những cái chiều tròn tròn này, chiều tròn tròn quanh trên nhé, quanh trên này. Rồi anh em cắm vào. Đấy, anh em cắm điện vào nha, cắm điện vô, cắm điện máy in vào. Rồi cắm điện máy in xong rồi anh em cắm cái cáp vào máy tính thôi, máy tính cây hoặc máy tính hoặc laptop tùy anh em. Rồi giờ anh em mở phần mềm lên nhé, mở phần mềm lên. Rồi khi anh em cắm cáp vào máy in rồi nhá, máy in và cáp vào máy tính rồi, anh em mở phần mềm lên này. Đấy, cái phần mềm lên. Rồi đây có biểu tượng để kết nối với máy tính này, anh em bấm đây nhé. Có những máy mà khi bấm vào mà nó báo lỗi thì nó chưa kết nối được cổng com nhá. Anh em bấm đây, nó kết nối này. Khi kết nối thành công này thì cái biểu tượng nó sẽ xanh này. Còn khi nó báo lỗi thì nó sẽ hiện lên cái biểu yết ở đâu đấy, thì anh em cứ ấn yết thì nó sẽ ra cái bảng này. Đấy, nó ra bảng này thì anh em chọn cổng con. Màn định lúc đầu nó sẽ lên cổng com 1 đấy, anh em nên chọn ở trong đó, bấm vào đây thì anh em chọn cổng com khác. Rồi đúng cổng con thì anh em có áp vào ok thôi, sẽ có nối xanh này. Đấy thì anh em mở file bình thường ra, anh em mình mở file là đại diện file nào đi, đại diện file này diện ra. Rồi có file rồi. Rồi sang biên dịch bình thường, những cái biên dịch bình thường này. Đấy, biên dịch bình thường nhá. Còn nếu in ấy, anh em bấm vào Veri này, ấn Veri phát là nó sẽ ra nhiệt, tự động ra nhiệt và sẽ tự chạy. Đấy. Còn mình ấn vào thằng đây, biểu tượng này, bấm vào đây thì nó sẽ lên cái bảng điều khiển. Đấy, điều khiển X sang phải X này, sang trái X này. Đấy, lên trên Y này, xuống dưới Y này, Z này. Đấy. Đây, phần ra nhiệt này. Đấy. Ra nhiệt, nếu cái nối ra nhiệt để em thay nhựa thì anh em bấm thích để cho nó mất cái đường chéo này đi, mất đường chéo này là rồi anh em sẽ tăng lên, anh em tăng nhiệt độ lên, nó sẽ nóng từ ví dụ tầm 200 là anh em thay nhựa bình thường. Thay nhựa xong thì anh em lại về và đi này để anh em bấm vào file này chạy thôi. Đấy, trong hợp đấy. Còn trường hợp này đấy phần chạy nhá, phần chạy là ok nhá. Phần chạy thì anh em chỉ cứ biên dịch xong là anh em bấm Paris là nó chạy thôi, tự động chạy. Kết nối máy tính thì chỉ có vậy thôi. Còn cái xử lý có những file, ví dụ trong cái này, trong cái file này, ví dụ anh em ví dụ muốn in một chữ nào đấy, in nguyên thì anh em bỏ mấy chữ kia đi thì anh em có thể ấn vào cài đặt này, đấy. Sau anh em ấn vào cái biểu tượng này, đấy, bấm vào đây phải thì sẽ tách ra. Đấy, nó sẽ tách ra từng chữ này. Đấy, tách từng chữ. Anh em muốn in chữ nào thì xóa hết chữ kia đi. Đấy, ví dụ đấy. Hoặc anh em có thể di chuyển chữ này. Em chọn chữ này, chọn chữ P đi, đúng không? Anh em muốn di chuyển thì anh em phải chuột anh em di bên nào di cho tùy ý. Đấy là cái biểu đây là mình di được trong nhập đấy, không to mình di dễ. Đấy, anh em di chuyển vị trí. Đấy, đến chữ nào anh em muốn di chuyển thì anh em ấy vào đấy. Đấy, di chuyển lên sát này. Khi xếp chữ anh em càng xếp sát bao nhiêu ấy thì in thời gian nó càng nhanh hơn. Đấy, tiết kiệm thời gian đường đi nó ngắn hơn thì nó sẽ nhanh hơn. Đấy. Đấy, ok đúng không? Sau anh em ấn biên dịch thôi.
ấn biên dịch. Anh em ấn nâu nhá, đừng ấn yết nhé, ấn nâu thôi. Đấy. Trong trường hợp mà mình đã tách rồi, tách từng chữ rồi thì mình ấn vào biên dịch và ấn nâu, đừng ấn yết. Đấy, ok, xong rồi ấn print là nó chạy thôi. Đấy, ok, đơn giản vậy thôi. Chúc anh em thành công.